Hôm nay lớp chúng ta sẽ học môn toán hình học. Em nào có thể cho cô biết đây là hình gì? Dạ thưa cô, cái mông. Mông gì? Dạ bông cô. Em đi ra ngoài cho tôi. Dạ em nói đúng mà cô. Em ở đó đợi tôi. Nè, anh vô đây anh coi. Gì vậy cô? Gì vậy? Trời ơi, anh coi nè. Trời, trời, trời. Đứa nào? Đứa nào dám vẽ cái mông lên bảng? Trời ơi. Ê cô ơi, cô sao vậy?